mọi người có thích đi Las Vegas không? Nhưng mà hôm nay ở đây mình không nói tới Las Vegas mà mình nói tới em là Klipsch Vegas này. Vậy thì em này có cái gì hay, có cái gì tốt? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này nha. Ok, đầu tiên khoan nói về chất âm của em nó như thế nào. Mình sẽ đánh giá về ngoại hình của em nó nha. Nhìn bên ngoài tổng thể em nó với lại một hình chữ nhật và 4 góc được bo tròn, nhìn vô cùng là tinh tế. Phía trước em nó là có dãy đèn led, cùng với đó là hai bên logo Klipsch cũng có đèn luôn nha các bạn. Phía trên mặt của em nó là các nút tùy chỉnh như đèn, volume, các phím tùy chỉnh khác như là chuyển bài, kèn, trống và vỗ tay. Cùng với đó là các nút chỉnh như là mid, bass, trap, echo. Em nó phù hợp cho một buổi party nha các bạn. Và cùng với đó là một quai cầm có thể dễ dàng giúp cho chúng ta mang đi mọi nơi hơn. Hai bên của em nó đều có 4 chân cao su. Mình nghĩ là em nó có thể để ngang được luôn nha các bạn. Và ở đằng sau của em nó là các cổng kết nối như là out in, out out, mid guitar và các phím tùy chỉnh mid guitar. Phía dưới là chỗ để chúng ta cắm sạc nha các bạn. Và ngoài ra thì ở đằng dưới này có một chỗ để chúng ta có thể cắm em nó đứng lên luôn nha các bạn. Em nó bằng nhựa khá nhẹ, mình nghĩ chỉ khoảng là tầm 5 kg thôi nha các bạn. Ok, tiếp theo mình sẽ nói về thông số kỹ thuật của em này như thế nào nha. Em nó hãng không công bố công suất là bao nhiêu. Em nói với củ bass là 5.25 inch và la trap là 1 inch cho ra chất âm sáng và rõ, đủ để khuấy động một bữa tiệc trong không gian nhỏ và vừa. Em nó còn có thể tùy chỉnh đèn và các phím DJ thông qua app Klipsch Connect Plus. Em nó không chỉ mạnh về âm thanh mà còn mạnh về thời lượng pin. Em nó có thể dùng liên tục từ 8 đến 12 tiếng tùy vào âm lượng của các bạn đang mở. Em nó còn có thể ghép nối được hai thiết bị với nhau, cùng với đó là còn có một cái micro giúp cho chúng ta dễ dàng hát karaoke hơn. Và chất âm của em này như thế nào? Bây giờ hãy cùng mình test qua coi nó có hay không nha các bạn. You just stepped out of the car, waved once and
After I drop you home, the road feels longer. After I drop you home, your voice feels stronger. After I drop you home, the music plays. After I drop you home, I replay the day. The city lights blur past the glass. Same street, same rhythm from the speakers. But everything feels different without you sitting here changing the song. Everything fits in place, plain, just same rhythm from the speakers. But everything feels different without you sitting here changing the songs. After I drop you home, under neon skies. After I drop you home, I see your eyes. After I drop you home, still hear your tone. After I drop you home, driving alone. Late night ride and the speakers alive. Every bass hit making memories revive. Every mile got your laugh in my head. Every rhythm replaying what we said. Spanish lines, si te dejo hoy, no quiero partir. Cada ritmo me dice que debo seguir. Back to English, sometimes love is just that. Writing someone special to the side. After I drop you home, the stars appear. After I drop you home, I wish you were here. After I drop you home, the road goes on. After I drop you home, I'll play our song. Same drive tomorrow. Same seat.